Xin kính chào các bạn nhé. Xin chào mừng tất cả đã quay trở lại với kênh của mình. Thì tuần hôm nay mình xin giới thiệu một cái bếp từ đơn Cycle mình sửa cho người thân. Cái bếp này thấy bảo là bây giờ cắm vào thì nó cứ nháy loạn lên, nhưng nó không có tiếng tít gì cả. Nó cứ nháy loạn lên, xong một lúc thì nó tự tắt, nó không nhận điều khiển. Để mình cắm thử qua cái đường bóng đèn nhé. Đây là cái ổ mình chế qua cái bóng đèn, một đường thì không qua bóng đèn. Để có vấn đề chập thì cái đèn nó sáng trắng lên để nó đỡ cháy nổ nhé. Nó sáng thì mình sẽ biết là chập thì mình sẽ tắt nó đi. Mình thử đo hai cái chân đầu vào của điện vào xem nào. Bây giờ cắm thử vào đường đèn nhé. Đó, các bạn có thể thấy nó nháy tít suốt. Mình sẽ tháo ra để kiểm tra xem thế nào nhá. Quan sát bằng mắt thường thì thấy hai cái chân AC vào là cháy rụi rồi, cháy thành than rồi. Để mình tháo nốt cái mâm từ này ra nào. Đó, các bạn thấy đó, hai cái cọc AC cháy thành than nhá. Đó. Lay một cái là gãy rụng ra. Đấy, trên bề mặt của cái bò cũng cháy thành than hết rồi. Mặt dưới cũng cháy đen. Nó nóng quá. Nhiều khả năng là hai cái cọc đấy nó lỏng chân, nó lỏng cái mối hàn là bắt đầu nó mô về. Mình sẽ phải cắt bỏ cái dây đấy đi, hàn trực tiếp vào thôi. Con tụ lọc nguồn bên cạnh cũng vạ lây rồi, cũng sùi hết cả. Thay nốt con tụ nó. Đó, sùi hết. Đó, mình sẽ dùng cái ổ cắm này, ổ cắm chế lần trước đó. Lần trước mình đã giới thiệu một lần với các bạn đó, để dùng cho cái mỏ hàn. Tại vì mình mua cái mỏ hàn này nó rẻ, mỏ hàn đều trên Shopee, nó nóng kinh khủng. Dùng điện 220 không dùng được, nóng quá, hỏng hết bò. Em phải chế cái này dùng. Đây, con tụ đây, tụ 20 400V, rộp hết cả lên, bỏ. Mình sẽ làm vệ sinh cái bò này, mình sẽ cạo hết cái lớp cháy đi, sau đó làm vệ sinh. Xong để mình làm thế nào đây. AC thì chắc chắn là sẽ hàn chết nó vào rồi. Ở đây thì không có khả năng hàn hai cái cọc vào cái vị trí này rồi, bởi vì là nó cháy đen và nó rộng cái lỗ này ra rồi. Không có khả năng hàn hai cái cọc này vào đâu. Chỉ có luồn hai cái sợi dây qua cái lỗ đó, xong rồi hàn trực tiếp cái dây xuống phía dưới thôi. Còn cái mặt trên nó cháy thành than rồi thì có khả năng mình sẽ dùng cái keo 2 thành phần epoxy. Mình sẽ trám đổ, coi như cố định luôn cái sợi dây đấy vào. Đầu tiên là phải hàn đã nhá. Hàn xong bắt đầu mới đổ keo để cố định, là nó chịu nhiệt bằng cách điện. Cái lớp bo mà nó cháy thành than đấy, không đổ keo vào thì nó lại dẫn điện, nó đánh lửa lung tung ra xung quanh.
sợi dây vào rồi. Mình sẽ phải đổ keo ở cái vị trí đó. Trước tiên là thay con tụ 20 đó, thay vào trước đã, xong rồi làm vệ sinh qua cái hai mặt bo. Mình thử kiểm tra xem là con tụ 50 xem là nó có vấn đề gì không nha. Nhìn thì vẫn còn ok, cả mặt trước mặt sau. Thì nó đo thử cái xem nào, xem khả năng phóng nạp của nó thế nào. Con này không việc gì. Mình sẽ lại lắp lại nhé. Bây giờ mình sẽ dùng RP7 để mình làm vệ sinh cái bề mặt bo nhé. Nhiều người sợ RP7 này cái dung môi của nó ăn mòn quá mạnh ấy. Thế nhưng mình thấy các bác thợ chuyên nghiệp ấy, người ta vẫn dùng mà. Người ta vẫn dùng đánh rửa bò. Mình thấy cũng ok. Cho nên trước đây mình vẫn dùng cái RP7 này, xong rồi phơi khô. Thế mà ok rồi. Bây giờ mình sẽ dùng keo epoxy 2 thành phần để mình trộn nó lên nhé. Mình dùng một cái bo xác bò cũ ấy để cho nó đỡ bẩn ra cái bàn, trộn trên cái bo xác cũ. Đây, cái bo của bếp từ đây. Mình sẽ đổ lên hai cái đầu dây ở phía trên. Khéo khéo thôi, đừng làm dây ra những cái linh kiện bên cạnh. Không đến khi sau này mà kiểm tra rồi phải tháo nó ra thì lúc đấy là ốm ấy. Đổ quanh cái đầu dây thôi, và cái vị trí mà nó cháy ở trên mặt bo rồi. Cái keo này thời gian mà lý tưởng cho nó để cho nó đông cứng lại là độ khoảng trên 12 tiếng. Lý tưởng nhất là độ khoảng 15 đến 18 tiếng. Đó. Đây là sau 15 tiếng. Chắc là khoảng 15 tiếng. Thì hôm nay mình mới có thời gian mình nhắc nó ra để xem lại. Thì bây giờ là ok rồi. Cứng, đanh. Đấy, hôm qua là 2 cọc nguồn nó cháy thành than. Mình đã cạo sạch, làm vệ sinh sạch, sau đó thì đổ keo epoxy 2 thành phần lên. Sau thì đã hàn chết nó vào rồi. Mình phải chấp nhận cái sự bất tiện là hàn chết cái dây này vào. Giờ mình cũng sẽ phải kiểm tra sơ cái phần nguồn cấp trước. Do là cái cầu chì của nó không đứt, đâm ra là phần công suất của nó không sao đâu. Đó, 2 cái đầu cốt ạ. 2 cái đầu cốt AC vào và con tụ lọc nguồn 20 400V. Phồng phùi hết cả lên thay. Thay cái 3 món. Chính xác là thay con tụ. Còn 2 cái đầu kia thì bẻ nó đi, hàn trực tiếp vào.
Mình sẽ cắm điện qua bóng đèn nhé. Bóng đèn sáng mờ là do con tụ bù, chứ không phải do chạm chập gì đâu. Buộc cố định cái dây nguồn vào. Lâu ngày vỡ hết, buộc cố định vào. Mình đã lắp xong rồi, thử lên xem. Quả chạy đó. Mình sẽ đun thử một ít nước nha. Rồi. Con này trước mình nhớ là mình chỉnh nó công suất tối đa lên nó khoảng 7,5 ampe. Vậy thôi. Khi bật lên thì mình bao giờ nó ở nước giữa, nó ăn khoảng 4 chấm mấy đấy ampe. Mình chỉ chỉnh lên tùy theo đun nấu. Đó, bây giờ lên gần 6A, 5 phẩy mấy.